Ờ, Tạ ơn Chúa vì Ngài đã lắng nghe lời cầu nguyện của hết thảy chúng ta. 주님의 은혜로 오늘 다 같이 모였습니다. Chúng ta cầu nguyện trong cái thời gian vừa qua là thời gian rất dài, để rồi hôm nay tất cả các thánh đồ Hàn Quốc và Việt Nam đồng được nhóm tại đây thờ phượng Ngài. 잠시 저희가 떨어져 있었는데요. 이제 다시 만나서 한국 성도님들, 베트남 성도님들 같이 예배드릴 수 있게 되었습니다. Tôi cầu nguyện cho hội thánh của chúng ta sẽ trở thành hội thánh phúc âm hóa thành phố này, bởi vì hội thánh của chúng ta hiệp một để làm sáng danh Chúa tại thành phố Hà Nội của chúng ta. 우리가 다 같이 이제 모여서 예배드리게 돼서 기쁩니다. Vâng, chúng ta biết rằng sau cái sự việc mà Ê-tiên bị giết thì Sao-lơ rất là ưng thuận về cái việc mà Ê-tiên bị giết, cho nên được đà đã bắt bớ hội thánh Chúa một cách rất là dữ tợn. 오늘 말씀 안에서요, 스데반이 순교를 하게 됩니다. 그리고 사울이 당연하게 이 스데반의 죽음을, 이 스데반의 순교를 당연하게 여기게 됩니다. Vậy chúng ta nhìn bằng con mắt của phúc âm thì nhìn cái sự tàn ác này, nó không phải là sự thất bại, mà đó là chìa khóa ứng đáp lớn. 이런 우리의 그 스데반의 순교와 같은 이런 고난, 이런 문제들이 실제로는 실패가 아니고요. 이런 스데반 일로 모든 사람들이 이제 흩어지게 되는데 이런 흩어짐이 실패가 아니고 실제로 큰 응답의 그런 열쇠가 됩니다. Nó là cái thời gian biểu để làm hoàn thành lời của Chúa Giêsu đã phán trong Ma-thi-ơ, đó là hãy đi khắp muôn dân dạy dỗ mọi người làm môn đồ ta, hay là trong Công vụ đoạn 1 câu 8, hãy đi tận cùng trái đất để làm chứng nhân về ta. Đây là thời gian biểu lời Chúa được hoàn thành. 이런 스데반의 순교로 인해서 많은 사람들이 흩어지게 되고 이것이 실패가 아니고 결국에는 예수님의 부활 사건 이후에 예수님이 말씀하셨던 그 응답이 실제로 성취되는 것이 됩니다. 예를 들어서 마태복음 28장 16절 말씀, 그 모든 민족으로 제자를 삼아라. 그리고 사도행전 1장 8절에 세상 끝날까지 증인이 되리라. 이 말씀이 성취되는 과정입니다. Vậy thì chúng ta phải thấy được điều Đức Chúa Trời muốn nhất là gì? Điều Chúa muốn nhất đó là vận động phúc âm. 하나님이 제일 원하시는 것이 무엇입니까? 이것은 복음 운동입니다. Sau khi Adam và Eva bị Satan cám dỗ rời bỏ Đức Chúa Trời, thì cái con đường cứu rỗi họ đó chính là Sáng thế ký đoạn 3 câu 15, dòng dõi người nữ đến giày đạp đầu con rắn. 아담이 창세기 3장 사건 이후로 사단에게 속아서 실제로 그때부터 하나님과 인간이 떨어져서 하나님을 떠나게 됩니다. 인간이 떠나게 됩니다. 그때 이후로 창세기 3장 15절에 하나님이 길을 하나 여셨습니다. 여자의 후손으로 뱀의 머리를 상하게 하겠다. Và cũng vậy, có nghĩa sau khi dân Israel làm nô lệ 400 năm tại Ai Cập, không có một cách nào để có thể giúp được giải phóng, duy nhất ngày bôi huyết trên con thì giải phóng ra khỏi Ai Cập. 이스라엘 민족이 애굽에서 이집트에서 400년 동안 노예 생활을 할 때 해방할 수 있는 유일한 길이 무엇이었습니까? 그것은 유일한 길이 있었습니다. Chúng ta biết không? Vậy thì để vận động phúc âm, vận động truyền đạo, Đức Chúa Trời đã chuẩn bị mọi chúc phước ở hiện trường nơi chúng ta đến. 그것이 바로 유월절이었는데요. 실제로 하나님이 제일 원하시는 것이 복음 운동입니다. Từng thời đại Đức Chúa Trời sử dụng ai? Chúa sử dụng những người vận động phúc âm. 하나님은 누구를 사용하십니까? 실제로 이 복음 운동을 할 수 있는 사람을 사용하십니다. Xuyên suốt lịch sử Kinh Thánh chúng ta thấy từng thời đại Chúa sử dụng những người tản lạc, những người đó là người vận động phúc âm hóa một thời đại. 성경 전체적으로 하나님은 복음을 가지고 있고 복음화를 할 수 있는 사람을 사용하십니다. Những người tản lạc này chính là người đến được những nơi người khác không đến, làm được những việc người khác không làm và thấy được những việc mà người khác không thấy. 이런 복음을 가지고 있는 언약을 가지고 있는 사람이 누구도 갈 수 없는 것에 갈 수 있고 누구도 할 수 없는 것을 할 수 있고 누구도 느낄 수 없고 배울 수 없는 것을 할 수 있습니다. Những người tản lạc này chính là Chúa sai họ đến những cái cường quốc, đứng trước mặt các vua của cường quốc để làm sáng danh Chúa, Đức Chúa Trời là đấng hằng sống. 이런 이 언약을 가진 사람들이 실제적으로 많은 왕국과 왕 앞에 서서 복음을 전했습니다. Như chúng ta thấy Joseph đến Ai Cập với bị bán làm nô lệ, nhưng thực chất không phải là người đến làm nô lệ, đó là con đường phúc âm hóa Ai Cập. 요셉이 노예로 이집트에 끌려갔지만 실제로 그 왕 앞에 서서 실제 애굽 복음화를 세계 복음화를 한 것입니다. Môi-se bị đưa lên làm con nuôi của công chúa Ai Cập, nhưng thực chất đó là con đường giải phóng đất nước Ai Cập, đất nước Israel ra khỏi Ai Cập. 모세도 양자였지만 실제 이집트에 들어가서
이스라엘 민족을 해방시키고 실제 세계복음화를 하는 그런 증거를 남겼습니다. Hay như Daniel và ba người bạn, hay ECT bị bắt làm phu tù tại Babylon, nhưng thực chất đó là con đường của những người tản lạc để phúc âm hóa những cường quốc Babylon đó. 다니엘, 세 청년 그리고 에스더도 실제 바벨론에서 그런 증거를 남겼고 그 증거를 남기고 세계복음화와 그리고 전 세계 왕들 앞에서 이 증거를 남겼습니다. Vậy hôm nay chúng ta ngồi đây, chúng ta thờ phượng Chúa, chúng ta nhìn bằng con mắt gì? Nhìn với cái sự tàn lạc, cái sự bức hại hội thánh này. 지금 우리가 다 같이 모여서 우리가 이 메시지를 나누고 있습니다. 우리가 하나님 보실 때는 이 모임이 바로 그런 모임입니다. Hôm nay chúng ta đứng ở hiện trường này, chúng ta nhìn bằng con mắt gì về cái hội thánh đang bị bức hại? Nếu chúng ta bằng con mắt của phúc âm, bằng con mắt của giao ước thì đây là cơ hội lớn, chứ không phải là sự bức hại. Vâng, chúng ta biết rằng từng thời đại đó thì Chúa có bối cảnh của những người tản lạc. Từng thời đại thì Chúa có những cái bối cảnh của những người tản lạc, đó là Đức Chúa Trời ba ngôi ở cùng họ. 네, 예, 흩어진 자들 이제 스데반의 일로 흩어진 자들이 이제 나왔죠. 그리고 그 사람들에 대한 배경을 이제 설명을 해드리겠습니다. Chúng ta biết rằng những người tản lạc đó, họ bước đi bằng cái không biết là tối nay mình sẽ ngủ ở đâu, mình sẽ ăn là gì, mình sẽ gặp ai tiếp đón mình. Đây là cái bối cảnh của người tản lạc. 성경에 흩어진 자들이라는 얘기가 나오고요. 이제 스데반의 일로 인해서 흩어진 자들이 나오는데 그 사람들이 실제로 어디서 먹고 어디서 자고 이런 거를 잘 알 수가 없습니다. 그리고 실제로 어떤 위기 속에 앞으로 무슨 일이 일어날지 알 수가 없습니다. Ở trên đường đi của những người tản lạc, họ không biết rằng mình sẽ gặp ai, gặp sự kiện gì, ai sẽ tiếp rước mình tối nay ăn ở đâu, ngủ ở đâu, họ không biết. 예, 방금 말씀드렸다시피 그런 앞으로 무슨 일이 일어날지 모르는 그런 위기 속에서 그 흩어진 자들이 살고 있습니다. Cho nên từng bước chân của họ đi, họ đều nương dựa nơi bối cảnh Đức Chúa Trời, cầu nguyện để Ngài hướng dẫn nơi bước đường của họ đi. 예, 그래서 기도를 통해서 하나님 말씀 인도받으면서 한 발짝 한 발자국 갑니다. Trên bối cảnh của những người tản lạc chính là Đức Chúa Trời ba ngôi ở cùng họ, Thánh Linh hướng dẫn trên con đường họ đi. 예, 그래서 성삼위 하나님께서 인도하시면서 그 발걸음을 인도하십니다. Mọi sự kiện, mọi nan đề họ gặp đều kết nối với cầu nguyện 24 giờ. 예, 그래서 어떤 상황 속에서 어떤 만남 속에서 하나님이 계속적으로 24시 기도 속에서 그것을 Bởi vì họ biết sức của mình không làm được, cho nên họ nương dựa toàn bộ lời Đức Chúa Trời hướng dẫn mình. 그런 흩어진 자들은 자기 자신이 어떤 힘으로도 뭔가를 할 수는 있겠지만 한계를 가지고 뛰어넘을 수 없다는 것을 알기 때문에 하나님의 힘이 아니면은 할 수 없다는 것을 압니다. Cho nên hôm nay chúng ta qua buổi thờ phượng này, chúng ta phải nắm chắc giao ước và xác nhận rằng tôi là người tản lạc, nắm giữ giao ước của thời đại này. 오늘 이 예배를 통해서 여러분들이 마음속으로 고백하시기 바랍니다. 아, 내가 바로 흩어진 자구나. 그리고 내가 렘넌트구나. 그래서 하나님이 나를 사용하시는구나. Vậy thì hôm nay chúng ta phải xác định rằng mọi học tập, mọi công việc của tương lai của tôi đều kết nối làm nền tảng, làm tháp canh để rao giảng phúc âm cho mọi thời đại. 그래서 내 학업 속에, 내 산업 속에, 내 현장 속에 내가 망대를 세우고 내가 파수꾼이 되어야 되겠다. Vậy hôm nay chúng ta sẽ nhìn bằng con mắt của giao ước, sẽ thấy được rằng sự bắt bớ này chính là cánh cửa mở ra một cái bước mới cho hội thánh. Vâng, bằng con mắt của phúc âm, bằng con mắt của giao ước, bắt bớ chính là cái sự bắt đầu mở ra cái bắt đầu mới cho hội thánh. 그래서 언약을 붙잡고 하나님이 여시는 대로 우리가 가는 것을 기도하겠습니다. Là cái thời gian biểu ứng đáp lớn nhất là thời gian làm hoàn thành lời của Chúa Giêsu đã phán hứa. 예, 최고의 응답의 시간표는 우리가 24 기도할 때 하나님이 여시는 그런 문입니다. Và cái lúc cần tản lạc đó thì chúng ta phải tản lạc thật tốt, đó là con đường sống. Lúc cần tản lạc phải tản lạc thật nhanh, đó là con đường chúc phước, là con đường sống. Chúng ta biết không? Vâng, như chúng ta thấy cái trận cháy vừa qua đó, thì cái lúc đó là cần phải làm sao? Cần phải tản lạc thật nhanh, cần phải chạy thật gấp. Cũng giống vậy, Kinh Thánh hôm nay, ý của muốn Chúa phải tản lạc thì phải tản lạc thật nhanh, thật gấp. Đó là con đường sống cho chúng ta. 너무 길어서 미안합니다. 예. vâng, 우리가 진짜 그 흩어는 시간표, 그 시간표이 빨리 흩어야 사는 길이요. 뭐 늦게 가면 죽는 거예요. 그래서 오늘 죄송합니다. Vâng, chúng ta đến với phần thứ nhất, đó là Đức Chúa Trời ban lời hứa qua việc tản lạc.
Đức Chúa Trời ban cái chúc phước qua tản nạc. 예, 그 예수님께서 말씀을 통해서 그 흩어짐을 통한 축복을 약속을 하셨습니다. Thứ nhất đó là trong Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 27 và 28, Đức Chúa Trời sáng tạo con người theo hình ảnh của Ngài. 창세기 1장 27절에서 28절 말씀에 하나님이 축복을 하셨습니다. Đức Chúa Trời sáng tạo con người theo hình ảnh của Ngài, Ngài hà sinh khí vào lỗ mũi thì con người trở lên một loài sinh linh. 창세기 1장 27절에 하나님이 사람을 자기의 형상대로 창조하셨고 그리고 그래서 생명이 된지라. Điều này muốn nói rằng đây là thân phận con người được Chúa ban cho cái hình ảnh của Đức Chúa Trời bên trong mình của chúng ta. 네, 그것은 바로 하나님 사람의 그런 신분을 나타냅니다. Và Đức Chúa Trời cũng ban cho con người đó là hãy sanh sản thêm nhiều, làm cho đầy dẫy đất, hãy quản trị, hãy bắt cho đất phục tùng mình. 그래서 28절에 생육하고 번성하여 땅에 충만하라라고 말씀하셨습니다. Và đây Chúa muốn sứ mệnh của con người là gì? Hãy tản nạc khắp đất, sinh sản, quản trị muôn loài mà Chúa đã sáng tạo ra. 네, 그래서 그 땅에 있는 모든 것을 관리하라고 만드셨습니다. Tuy nhiên thì con người đã bị Satan cám dỗ, đánh mất đi cái sứ mệnh về cái sự chinh phục, tản nạc ra để chinh phục. 네, 그것이 우리에게 주신 하나님의 또 권능이긴 한데요. 그때 이제 사단이 이 모든 것을 이제 사실은 뺏어 간 것입니다. Cho nên là trong Sáng Thế Ký đoạn 3, con người đã rời bỏ Đức Chúa Trời, trọng tâm tôi. Sáng Thế Ký đoạn 3, con người rời bỏ Đức Chúa Trời. Con người đã rời bỏ Đức Chúa Trời và trọng tâm tôi. Và Sáng Thế Ký đoạn 6, con người tập trung vào vật chất, tập trung vào thành công. 네, 그래서 창세기 3장 사건 이후로 자기 중심, 그러니까 나 중심, 그리고 이제 육신 중심, và 그리고 성공 중심. Sáng Ký đoạn 11 thì con người tập trung vào thành công, đó là mọi người thay vì tản nạc đi để quản trị, họ đã hiệp lại với nhau, xây tháp ba bên, muốn cao tận trời, muốn mình thách thức Đức Chúa Trời. Đó là sự kiện tháp ba bên, họ nhóm lại. 그래서 육신 중심 되면서 자, 다 같이 모여서 우리가 하늘까지 성을 쌓자. 그러면서 다 같이 모여서 뭔가 이게 바벨탑을 쌓고 결국은 그게 무너진 것입니다. Và kết quả thì Đức Chúa Trời đã xuống và Ngài phá hủy tháp ba bên và khiến họ lại sống rải rác khắp mọi nơi. Đây là cái điều mà Chúa đã ban phước cho họ, nhưng họ đã không chịu nắm giữ cái điều đó. 네, 그래서 이제 바벨탑을 결국은 하나님이 무너뜨리셨고 결국은 그 말을 흐트러 버려서 사람들이 다 흩어지게 됩니다. Nhưng mà chúng ta biết Đức Chúa Trời Ngài qua những người tản nạc để chinh phục lại hiện trường. 예, 근데 그런 흩어진 자들을 위해서 흩어진 자들을 통해서 하나님이 정복을 일으켜. Hôm nay ngày Chủ nhật chúng ta từ các mọi nơi, từ Thái Nguyên, từ các nơi rất xa xôi đến đây thờ phượng Chúa. Vậy ngày Chủ nhật chúng ta đến thờ phượng, lắm chắc ta bước đều rồi. 6 ngày chúng ta trở lại hiện trường nơi chúng ta tản nạc ra hiện trường mà nơi chúng ta đang làm việc. 네, 오늘 각 곳에서 이제 모이셨는데 타이문에서도 오시고 멀리서 다들 오셨는데 여기서 다 같이 모여서 언약을 붙잡고 예배 드리고 나서 또 다 이렇게 흩어지게 됩니다. Vậy trong 6 ngày tại hiện trường nơi chúng ta sinh sống tản nạc đó, chúng ta làm gì? Lắm chắc ra bước ngày Chủ nhật, cầu nguyện và thấy được Đức Chúa Trời làm việc tại hiện trường nơi tôi đang làm việc sinh sống. 예, 흩어져서 각 현장에서 또 우리가 언약을 붙잡고 지금 우리가 예배하면서 우리가 언약을 붙잡은 것처럼 또 현장에서도 동일하게 그 축복을 누리게 됩니다. Và tại đó chúng ta thấy cánh cửa Chúa mở về cuộc gặp, cánh cửa về kinh tế, cánh cửa về môn đồ giấu kín tại những hiện trường nơi đó. 예, 그래서 경제, 현장 그리고 모든 부분에서 살리게 됩니다. Nếu vậy chúng ta sẽ thấy rằng bây giờ Đức Chúa Trời đang hằng sống, đang làm việc trên hiện trường nơi chúng ta. 그래서 우리가 느끼게 되죠. 살아계신 하나님께서 나와 함께 하시구나라는 것을 느끼게 됩니다. Và điều thứ hai chúng ta cần nắm chắc đó là qua người tản nạc mở ra cánh cửa thế giới. 예, 두 번째인데요. 그래서 흩어진 자들을 통해서 세계로 나가는 문이 열리게 됩니다. Chúng ta biết lời của Chúa Giêsu sau khi phục sinh, Ngài phán rằng hãy đi khắp thế gian, hãy đi muôn dân, dạy dỗ mọi người làm môn đồ ta. 우리 기억합니다. 우리는 그 부활하신 예수님께서 전 세계로 세상 끝까지 가라. 그리고 만민을 살리고 그리고 모든 민족에게 가서 제자를 삼아라. 이렇게 하신 말씀 우리가 알고 있습니다. Vậy thì chúng ta phải tùy thuộc vào chúng ta đón nhận sứ mệnh này như thế nào thì cái công việc của Chúa nó sẽ được hoàn thành qua cái lời mà Chúa đã phán hứa. 그래서 우리가 이제 và cái sự tản nạc này nó không phải là sự thất bại, đó là kế hoạch, làm hoàn thành kế hoạch của Đức Chúa Trời. 네, 그래서 이런 흩어짐 오늘 그
스데반 사건으로 인한 흩어짐이 실패가 아니고 그것이 하나님의 계획이라는 것입니다. Chúng ta nên nhớ rằng cái sự tản mạc này nó không phải sự thất bại mà là con đường mở ra thế giới. Đây là con đường mở ra thế giới. 예, 그것이 세계로 나가는 하나님이 여시는 문이고 길입니다. Cái con đường này chính là con đường giải phóng hội thánh ra khỏi cái khuôn mẫu cũ của Do Thái giáo. Có nghĩa là khuôn mẫu cũ của Do Thái giáo. Hội thánh giải phóng có nghĩa giải phóng thoát ra khỏi cái khuôn mẫu cũ của Do Thái giáo. 유대교회. 유대교가 성전 중심으로 갇혀 있었던 것이 성전 중심으로만 이루어지는 민족 종교에 갇혀 있었던 것이 세계화되는 그런 사건이. Chúng ta biết không, hội thánh á, ban đầu thì Chúa phán là như vậy, nhưng mà họ cứ dần dần phục hưng phát triển thì họ không có chịu ra đi, mà họ cứ giữ lại một chỗ, họ ở lại một chỗ, và kết quả là gì? Thông qua cái sự bức hại, sự chết của Ê-tiên thì hội thánh lúc này mở cửa chạy ra thế giới. 그래서 성전 중심, 처음에는 좋은 의미로 성전 중심 좋지만 그것이 결과적으로는 그 성전을 통해서가 아니면 밖으로 퍼질 수 없고 전파될 수 없는 상황으로 그게 그런 상황이었는데 그 흩어짐을 통해서 세계화되고 더 멀리 퍼지게 되는 상황이 됩니다. Và chính cái sự tản mạc này, sự bức hại này nó chính là cái lúc mà nó thoát ra khỏi cái quan niệm, cái tư tưởng về xứ Samari là cái xứ không được tốt. 그런 어떤 성전 중심의 사상 그리고 유대교 중심의 사상이 여러분 아시다시피 북이스라엘의 수도가 사마리아였는데요. 그 사마리아 같은 곳은 완전히 배척되고 완전히 그 유대교에 의해서는 완전히 그냥 왕따당하는 그런 도시였습니다. Chúng ta nhớ rằng cái vấn đề của tôi hôm nay đang gặp, ví như bệnh tật, ví như thất nghiệp hay là thiếu thốn về tài chính, cũng là con đường làm chứng nhân về truyền đạo. 여러분 혹시 그런 어떤 뭐 사업에 실패한다든지 직업을 잃어버렸다든지 어떤 그런 질병이 있다든지 그런 것조차도 여러분 하나님이 주시는 어떤 그런 하나님의 축복을 받는 어떤 계기나 기회가 될 수도 있습니다. Chúng ta biết không, vài tuần trước tôi có cơ hội đến thăm bệnh viện của một người chị em tin Chúa lâu năm. 네, 최근에 제가 한 2주 지난주에 어떤 여자분 한 분을 방문을 했습니다. Người chị em này vừa mắc tiểu đường rất là nặng và thứ hai là bị ung thư tuyến giáp. Người này nhập viện thì bác sĩ bảo chị đang rất nguy kịch. 네, 그래서 그분이 실제 암에 걸리셨고요. 조금 많이 위험하신 상황이셨습니다. Khi bác sĩ nói vậy thì chị ta đã than khóc, cầu nguyện 24 giờ và ăn năn với Chúa rằng Chúa ơi, nếu Ngài cho con một cơ hội sống, con sẽ luôn luôn làm chứng về danh Chúa, con sẽ sống làm người truyền đạo. 네, 그래서 지금 많이 위험하신 상황이신데 그렇게 제가 말씀을 드린 것이 24시간 계속 기도하시면서 하나님 나에게 힘을 주십시오. 만약에 내가 살게 되면은 하나님의 증인으로 살겠습니다. Và tôi nghĩ trong lòng rằng đây là cơ hội cho người chị em đó rồi. Đây là cái cơ hội để người này bước ra vận động truyền đạo. 네, 그때 제가 생각을 했습니다. 이런 질병조차도 하나님을 만나고 하나님의 축복을 더 받을 수 있는 그런 기회가 될 수도 있구나라고 제가 생각했습니다. Và tôi nghĩ rằng Chúa đã ban sứ mệnh cho chúng ta về chúc phước của truyền đạo. Nếu chúng ta hiểu thì mọi chúc phước đang sắp sẵn ở hiện trường thông qua sứ mệnh truyền đạo. 그런 어떤 우리가 스스로 그런 상황들을 어떻게 받아들이냐에 따라서 그런 것들이 눈에 보이고 실제 그런 것들이 누려지는 것입니다. Nếu như chúng ta không hiểu về sứ mệnh truyền đạo thì có lẽ rằng giống như dân Israel là phải bị đánh đòn để mà mới chạy giải rác khắp mọi nơi. Cũng giống như người chị em này không hiểu thì giống như là nó gặp những cái trở ngại như vậy, cuối cùng lại kết nối ra hiện trường truyền đạo. 이스라엘이 그런 이스라엘의 사명을 몰랐듯이 우리가 우리 스스로의 그런 사명을 잘 알지 깨닫지 못하면 상황 자체를 정확하게 분석하거나 이해하지 못하게 되고 그런 것들을 누리지 못하는 상황이 됩니다. Cho nên hôm nay chúng ta phải biết rằng hôm nay Chúa gọi tôi làm người mang sứ mệnh tản mạc của thời đại này. 오늘 우리가 이런 흩어진 자들의 사명을 깨닫는 그런 날이 되었으면 좋겠습니다. Vậy thì bây giờ Chúa có kế hoạch cho tôi để đem phúc âm đến khắp mọi nơi tôi đang sống. 하나님께서는 우리에게 그런 언약을 붙잡고 누리고 그리고 다른 사람에게 전달하는 사명을 깨닫기를 원하십니다. Tôi cũng muốn cho chúng ta hôm nay hãy nói với Chúa rằng lạy Chúa, con chính là người tản mạc của thời đại này. Thông qua con là người sót lại sẽ rao giảng phúc âm nuôi dạy thế hệ sau.
오늘 우리가 이렇게 고백했으면 좋겠습니다. 하나님, 우리는 흩어진 자입니다. 우리는 렘넌트입니다. 우리는 남은 자입니다. 우리를 통해서 우리가 먼저 하나님의 언약을 붙잡고 그리고 많은 사람에게 우리가 복음을 전하는 그런 사람이 될 수 있도록 도와주십시오라고 우리가 기도했으면 좋겠습니다. Và hôm nay điều thứ ba mà chúng ta cần phải nắm chắc đó là qua những người tản lạc chữa lành khu vực. 그래서 우리가 이제 이런 언약과 사명을 붙잡고 실제 우리가 있는 현장에서 치유를 할 수 있는 사람이 되었으면 합니다. Hôm nay chúng ta xem trong Kinh Thánh đó có nói về cái khu vực là Samari. Samari là thủ đô của miền Bắc Israel. 예, 여러분 오늘 그 본문 말씀에 사마리아라는 성이 나옵니다. 이 사마리아 성은 북이스라엘의 수도였습니다. Và Samari này đã bị quân Assyri đến đánh chiếm năm 722 ở trước công nguyên. 예, 북이스라엘은요 아시리아라는 그 대국에 의해서 나라 자체가 망하게 됩니다. Và rồi dân Israel thì đưa sang cường quốc khác và Assyri lại đưa những dân tộc của cường quốc khác, của đất nước khác bắt làm phu tù đến sinh hoạt sống tại Assyri. Nó trở lên một dân tộc kết hôn với nhau, hỗn huyết, không còn thuần chủng dân Israel nữa. 네, 그래서 아시리아가 이 이스라엘에다가 이스라엘 남자들을 전부 다 팔아서 전 세계에 흩어버리고 그리고 다른 나라에 있는 모든 남자들을 북이스라엘로 데려와서 그러니까 북이스라엘의 그 여자들과 그 전 세계에 흩어진 그 다민족들의 남자들이 결혼해서 혼혈이 되어가지고 혼혈이 되었습니다. 그래서 왕따를 당한 지역이 되었고. Bởi vậy mà cái xứ này đó, người dân Israel, người Lam Juda không có quan hệ mật thiết với nhau. Chúng ta còn nhớ cái sự kiện mà Chúa Giêsu ngài đi ngang qua xứ Samari mà gặp một người đàn bà Samari có 5 người chồng không? 그래서 남유다 사람들은 북이스라엘 사람들을 좀 더럽다고 여기면서 아예 상종을 하지 않는 상황이었고요. 그래서 여러분 그 요한복음에 보시면 예수님이 사마리아 성을 지나려고 할 때 그 지나는 것조차를 이상하게 생각할 만큼 남유다 사람이니까 이상하게 생각할 만큼 그렇게 서로 아예 상종을 하지 않는 그런 지역이었습니다. Và người phụ nữ này luôn đầy ắp lòng tổn thương, thiếu thốn, có 5 đời chồng mà vẫn không đủ. Có nghĩa rằng cái người tiếp theo cũng đang sống đây cũng không hẳn là chồng. 네, 그래서 여러분 그때 예수님이 그 지역을 지나갔을 때 사마리아 여인이 많은 그런 상처를 가지고 있었던 것을 기억을 합니다. Vậy chúng ta phải nhớ rằng người tản lạc mang theo phúc âm chính là Chúa sai phái đến cái xứ tối tăm đó. Người tản lạc mang theo phúc âm là người được sai đi. 그래서 그런 복음을 가지고 있는 사람들이 그런 곳에 가서 이제 치유를 하는 겁니다. Hôm nay trong đoạn Kinh Thánh cho biết chấp sự Philip là người mang phúc âm đến Samari rao giảng về Chúa Giêsu Christ cho người dân ở đó. 오늘 말씀에 보면 사도행전 8장 말씀에 보면 빌립이 그 사마리아 성에 들어가서 복음을 전하는 그런 말씀이 나옵니다. Và cái xứ này sống trong bóng tối, bị trói buộc lâu ngày. Bây giờ nghe được phúc âm thì có nghĩa là chúng ta thấy tà ma đã ra khỏi nhiều người bị ám. 그래서 그 빌립이 복음을 전할 때 거기에 있던 모든 흑암이 결박되고 그리고 많은 사람들의 마음이 치유되고 그리고 많은 사람들이 살아났다는 그 말씀입니다. Và trong lòng họ đầy dẫy tổn thương thì được chữa lành, và bệnh tật của thân thể họ cũng được chữa lành qua danh của Chúa Giêsu Christ. 그래서 하나님의 말씀을 듣고 복음의 말씀을 들을 때 마음이 치유되고 그리고 육신도 치유가 되고 하는 일들이 일어났습니다. Cho nên những người tản lạc này chính là những người đại sứ của nước Đức Chúa Trời ở đất này. 그래서 그런 흩어진 자인 빌립을 통해서 사마리아가 살아난 것입니다. 그것처럼 우리도 그렇게 돼야 됩니다. Chúng ta biết không, Chúa ngài giao chúng ta cái quyền đó là giao giảng danh Chúa Giêsu Christ. Chúng ta là đại sứ của nước Đức Chúa Trời ở đất này. 하나님이 우리에게 그런 것들을 위임하셨습니다. 우리는 그래서 대사입니다. 예수님이 그런 일을 하셨죠. 그런 것처럼 빌립이 흩어진 자인 것 이런 것처럼 이렇게 오늘 본문처럼 그런 일을 한 것처럼 이런 것을 예수님이 우리에게 위탁을 하셨고 그래서 우리가 이런 일을 할 수 있는 대사가 된 것입니다. Và kết quả thì thông qua chấp sự Philip mang danh Chúa Giêsu đến, bệnh tật được chữa lành, ác linh bị đuổi ra, và đặc biệt trói buộc những người thuật sĩ để mà giống như cái văn hóa của bóng tối ở xứ đó cũng được chữa lành luôn.
그래서 오늘 본 말씀처럼 빌립이 그 지역에 가서 많은 사람을 치유하고 육신을 치유하고 그리고 문화를 치유하는 그런 일들이 일어난 것입니다. Và trong Kinh Thánh kể tiếp làm sao? Bởi vì như vậy mà tất cả thành đều được vui mừng khôn xiết. 맨 마지막에 보면은 그 사마리아 전체 성이 그 말씀으로 인해서 기쁨을 얻었더라라는 Và 말씀이 있습니다. hôm nay trong hiện trường nơi chúng ta đến, tôi cũng tin chắc rằng rất nhiều người đang nghiện ma túy, nghiện game và tâm thần trầm cảm nhiều lắm. Vậy chúng ta sẽ có con mắt gì để nhìn họ? Có cách nào để giúp họ? 네, 아시다시피 지금 시대가 뭐 이제 중독 시대입니다. 마약이나 우울증이나 정신질병에 많은 분들이 시달리고 있는 그런 시대입니다. Chúng ta biết ở tại nơi đó họ không cần cái khác mà cần duy nhất danh Chúa Jesus Christ phải được công bố ở đó. 예, 오직 예수 그리스도만이 이 부분을 치유를 할 수 있습니다. Khi danh Chúa Jesus Christ bước vào trong lòng họ thì bóng tối, vận mệnh, rủa xả được chữa lành. 예, 오직 예수 그리스도의 복음으로만이 그런 사람들을 치유할 수 있고 그런 악한 흑암에 잡혀 있는 것을 풀게 할 수 있고 그 사람을 치유할 수가 있습니다. Và hôm nay chúng ta cũng chính là những người sống rải rác tại hiện trường của thời đại này. 예, 우리가 위에 있는 현장에 우리가 그런 사람들입니다. Vậy thì thông qua chúng ta đi đến đâu, ánh sáng của phúc âm, ánh sáng của Chúa Giêsu Christ cũng được lan tỏa đến từng nơi chúng ta đến. 예, 우리 안에 예수 그리스도가 계시기 때문에 우리 안에는 복음이 비치기 때문에 우리가 어디를 가든지 그 빛이 비치고 우리가 있는 현장에 그 빛이 비칩니다. Vậy hôm nay chúng ta là người mang theo phúc âm. Chính chúng ta đang đứng ở tại gia đình mình, chúng ta là người tản nạc tại trong gia đình. Chúng ta đang đứng tại công ty cũng chính là người tản nạc tại công ty, và qua chúng ta bày tỏ ánh sáng của phúc âm, cứu sống tại nơi đó. 예, 우리가 가정에 가면 우리는 가정에 흩어진 자요. 우리가 현장에 가면 우리가 현장에 흩어진 자요. 회사에 가면 회사에 흩어진 자입니다. 우리 안에 있는 복음의 빛이 복음을 통해서 우리 안에 있는 복음을 통해서 빛이 비춰질 것입니다. Tôi nói lời kết luận ở đây, cái sự tản nạc của hội thánh nó không phải là thất bại, mà nó là sự bắt đầu mới của hội thánh. 오늘 결론을 내겠습니다. 오늘 결론은요. 흩어진 자들이라는 오늘 이 사건만 보면 오늘 이 사건은 사실은 스데반의 죽은 일로 많은 교인들이 흩어져 가지고 그냥 도망 다니는 내용이지만 이게 실패가 아니라는 것입니다. 이게 실패가 아니고 실제로 세계화의 문을 열고 실제로 초대교회가 시작되는 첫 출발이 되기 때문에 굉장히 큰 기회라는 것입니다. 이것이 오늘의 결론입니다. Và bởi thông qua những người tản nạc này mà hôm nay tôi và quý vị có cơ hội tiếp nhận Chúa Giêsu Christ. 네, 우리가 흩어진 자이기 때문에 우리가 이런 흩어진 자들을 통해서 더 많은 사람들이 예수 그리스도를 들을 수 있는 기회가 되는 것입니다. Vậy thì kết luận ở đây, hôm nay tôi sẽ mang cái sứ mệnh, tôi là người tản nạc, tôi là người sót lại vì phúc âm hóa 118 trường đại học, vì phúc âm hóa thành phố Hà Nội, phúc âm hóa Việt Nam, Đông Nam Á và hướng ra thế giới 237 quốc gia. 네, 오늘 우리가 이렇게 고백했으면 좋겠습니다. 우리는 흩어진 자입니다. 우리는 렘넌트입니다. 우리를 통하여 118개 베트남 대학과 그리고 63개성 54개 민족 그리고 하노이 10만 제자 베트남 100만 제자를 살리는 우리가 바로 그런 자입니다라고 우리가 스스로 알았으면 좋겠습니다. Nếu vậy thì chúng ta cần phải chuẩn bị học tập chuyên môn của tôi, lập thành nền tảng, tạo thành cái tháp canh để có thể lan tỏa phúc âm ra khắp mọi nơi chúng ta đến. 예, 우리가 하는 학업, 우리가 하는 산업, 우리가 하는 모든 것들이 우리가 망대를 세우는 준비를 하는 것입니다. Đây chính là sứ mệnh, là giao ước xuyên suốt cuộc đời của chúng ta. Đây là sứ mệnh và là giao ước xuyên suốt cuộc đời. 이것이 언약 안에서 우리가 그렇게 해야 되는 그런 어떤 사명입니다. Đây cũng chính là cái lý do mà Chúa đang khiến chúng ta tồn tại trên đất này. 이것이 우리의 우리가 살아가야 되는 그런 이유입니다. Xin Chúa Ngài ban ơn trên các bạn và chúc tất cả chúng ta là những người sống rải rác ở những hiện trường nơi chúng ta đến. Chúa ở cùng. 오늘 축복하겠습니다. 우리가 모두 다 이런 축복을 받고 그런 현장에 서는 다 그런 분들이 됐으면 Vâng, chúng ta 좋겠습니다. sẽ đến với Chúa trong sự cầu nguyện. 네, 다 같이 기도하겠습니다. Con cảm tạ Đức Chúa Trời. 살아계신 하나님 감사를 드립니다. O늘 hôm nay chúng con thờ phượng Chúa, chúng con xác nhận chúng con là người tản nạc tại khu vực này.
오늘 우리가 예배드리면서 우리가 이곳에 흩어진 자들임을 확인했습니다. Và xin Chúa Ngài giúp chúng con đi bất cứ nơi đâu cũng rao giảng về danh Chúa Giêsu Christ giống như chấp sự Philip hôm nay. 예, 우리가 어디를 가든지 복음을 전하는 오늘 본문에 빌립이 사마리아에서 복음을 전했던 것처럼 우리가 그런 사람이 되기를 원합니다. Và từng khu vực con đến thì bóng tối bị trói buộc và chữa lành được dấy lên tại nơi đó. 모든 이곳의 역사는 모든 흑암의 권세가 무너지고 우리가 치유자의 일을 하는 사람들이 되었으면 합니다. Con tạ ơn Chúa và cầu nguyện nhân danh Chúa Giêsu Christ. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Amen.